Xách ba lô mà đi từ thật xa đến nơi phía cuối con đường. Không ngờ ngày mai ta có không ta bước qua gió bạc đời này. Dần bao la ngày mai sẽ tốt thôi mà. Bao mây mù giăng sao nếu chân ta bước xách ba lô mà đi từ thật xa đến nơi phía cuối con đường. Không ngờ ngày mai ta có không ta bước qua gió bạc đời này. Dần bao la ngày mai sẽ tốt thôi mà. Bao mây mù giăng sao nếu chân ta bước xa trên con đường. A few moments later. Xách ba lô mà đi từ thật xa đến nơi phía cuối con đường. Không ngờ ngày mai ta có không ta bước qua gió